Chúng ta đã có mặt tại thị trấn Dharam Adam Khen, Pakistan, cách thành phố Peshawar khoảng 40 cây số. Thoạt nhìn bên ban đầu thì đây là một thị trấn rất bình thường, không có gì nổi bật cả. Tuy nhiên ở đây lại là quê hương của một ngành công nghiệp có từ hơn một thế kỷ nay, đó là ngành công nghiệp sản xuất súng. Cũng phải khá vất vả thì mình mới tìm được một người có thể dàn xếp cho mình được một cái giấy phép để có thể vào thăm các xưởng sản xuất súng. Anh ấy đã dàn xếp được cho mình nói chuyện với những người sản xuất súng để cho phép một người Việt Nam đến để thăm và nói chuyện cùng họ và xem cái công việc của họ diễn ra như thế nào. Bây giờ chúng ta hãy cùng vào xem xưởng sản xuất súng của họ nhé. Adam Khen là một thị trấn bụi bặm nhỏ nhắn, nằm lọt thỏm xung quanh những dãy núi rất là lớn, sát gần biên giới với Afghanistan. Last 10 years. Yes, I enjoy. We made AK-47, M16, like A4 American gun, copy here, made copy here. Here made small guns, pistols, and small guns the people need for security. The bank and the shops and any another thing. There in Dharam Khen made last 20 years big gun, but in this time only small gun. We made only small gun. Ở đây họ có thể chế tạo tất cả các loại súng, không thiếu các loại súng nào, từ loại súng ngắn, súng lục đến súng trường. Ví dụ trong tay mình hiện nay đang là một khẩu súng Saika MK của Bulgaria. Ở bên đằng này thì có dòng chữ Made in Russia by ISMA. Đây là một cái ký hiệu vui của những người làm đây thôi. Thực ra thì phải như vậy. Push there. Push there. Empty, no problem. Bây giờ mình thử vận hành cái khẩu súng này. Tại vì thực ra mình chưa bao giờ cầm một khẩu súng nào hoành tráng này trên tay cả, thế là cũng không biết cách sử dụng như nào cả. Rất là thú vị, khá là nặng nữa. Wow. Này, giá của khẩu súng này ở đây là 13.000 rupee Pakistan. Giá chuẩn ở bên ngoài theo như lời anh sản xuất súng ở đây nói thì khoảng tầm 40.000 rupee. Ngành công nghiệp sản xuất súng ở đây tồn tại từ hơn một thế kỷ nay và được truyền từ thế này sang thế hệ khác. Ở đây chúng ta đang xem một khẩu. What's the name of that one? What is the name of that one? Parabol. Parabol. Thời hoàng kim của ngành công nghiệp sản xuất súng ở đây là vào khoảng năm cuối năm 70 khi xảy ra chiến tranh giữa Liên Xô và Afghanistan. Nghề sản xuất súng đạn này được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Có những gia đình làm ở đây từ 3-4 đời nay rồi. Ví dụ đây là một gia đình 3 thế hệ đang làm súng ở một xưởng sản xuất riêng của họ. Đây là cậu nhỏ nhất.
Đây chỉ là phim nữa là. Nah, nada, kamu nada. Dia itu dupi mereka deh. इजाजत तो आ गई Nah, mula. सरकार से नहीं सरकार Đây bất kỳ ai cũng có thể mua đến và mua súng, không giới hạn tuổi tác, không giới hạn về quốc tịch hay là gì hết. Mặc dù theo luật của Pakistan là khi mà sở hữu một cái vũ khí nào đó thì cần có giấy phép, nhưng mà luật là một chuyện, còn thực thi nó là một chuyện khác. Và ở đây là như vậy, bất kỳ ai cũng thể mua súng ở đây, và giá của một khẩu súng ở đây đắt nhất cũng chỉ bằng 1/3 giá khẩu súng thật nguyên bản thôi. Để sản xuất ra một khẩu súng mà họ chưa từng nhìn thấy bao giờ trong cuộc sống thì những người làm ở đây cần mất khoảng 10 ngày. Và khi đã sản xuất ra một khẩu súng rồi thì họ chỉ cần đến 2 đến 3 ngày để có thể sản xuất ra một khẩu súng tương tự như vậy khác. Và trong tay mình hiện nay là một khẩu súng Colt của Mỹ, rất là hoành tráng. Dai, metti di due, di colosco, di scena. Quando devo fare due lavori. Ma da me non sceni di babè da qua per due. Con la io che sempre un po' di Sveglia per tutto ora. No, nada, qual family chi sarà? Ma la calco da Facebook, un morirà di nessuno. I soldi. Vietnam da Margheri Engraving, hand engraving. Hand engraving, hand. Hand engraving. Nine. Dai, tutti colori, giuri, da Torcino. That's for Farapocha. Axe designing. All work is What is that? handicraft. Made by from school. Handicraft. Look handicraft. It's all made by school. Okay. It is Axe. Okay. That's okay. This made Russian black. Made Russian. Ở đây những người này không chỉ sản xuất súng đơn thuần mà họ còn trang trí. Thực sự là những nghệ nhân thực thụ, họ là những nghệ nhân thực thụ. Và theo cầu của khách, họ có thể trang trí bất kỳ một loại hoa văn nào trên súng. Ví dụ đây là hình một chú gấu trúc trên gấu trúc. Và đây là một khẩu súng cũng đã được trang trí rất là tỉ mẩn. The made Turkey. Made Turkey designing is my hand. Đây The game scene. 1000. Rất là trang trí rất là cẩn thận, tỉ mẩn và cầu kỳ. This all work is It's a barabo. at the bottom. Shotgun. Shotgun. The shotgun. Action. Shotgun action. 12 I designed by Holland. We copied. Complete copy. This set back. I feel a color. Color. I feel a color. Blank. Background is black. It's a 3D engraving. The ground is deep and the engraving is broad. Here fast look really soft, clean. Ở đây các bạn có thể tìm thấy bất kỳ loại súng nào, không thiếu một loại nào hết. Và súng ở đây được sản xuất để cung cấp cho tất cả khách hàng nào có nhu cầu. Và một điều đáng tiếc rằng
phần lớn các loại vũ khí này sẽ được sản xuất và sẽ được cung cấp cho những nơi đang xảy ra chiến tranh. Và một khách hàng rất lớn của vùng này là phiến quân Taliban, và theo thống kê thì khoảng tầm 70 đến 75% số vũ khí của phiến quân Taliban hiện nay có nguồn gốc xuất xứ từ vùng này. Số liệu không chính thức thì là có khoảng tầm đến 80% thôn dân ở đây sống bằng nghề sản xuất súng đạn như thế này. Và không biết là một điều tốt hay điều xấu, nhưng mà con số đó ngày càng giảm, tại vì thứ nhất là tình hình an ninh của Pakistan đã rất ổn định trở lại, không còn chiến tranh nữa. Và chính vậy mà cái nhu cầu sản xuất súng cũng giảm dần. Ở thị trấn này trước đây có khoảng 7.500 cửa hàng, tuy nhiên hiện nay